Hi everyone, it's Thuy from COVID News. In this video, I will talk about very hot news, which is coronavirus. As you know, the virus now is spreading very fast in more and more countries around the world. Today, my student and I will share our own opinions about how the virus is affecting our current life. He's from the UK and I'm from Vietnam. Our teacher will be the cameraman today, and she will be asking us the questions behind the camera. We will see if Vietnamese and British think the same or differently. But let Joe say hi to you first. Xin chào các bạn, tôi tên là Joe, 29 tuổi và tôi sống ở Việt Nam gần 3 năm rồi. Tôi làm việc và sống ở Đà Nẵng và tôi là giáo viên tiếng Anh. Okay, are you ready? I'm ready, let's go. Okay, câu hỏi thứ nhất. Dịch Covid-19 đang ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn như thế nào? Anh làm việc ở trung tâm tiếng Anh nên bây giờ tất cả học sinh đều nghỉ học và anh cũng tác nghiệp luôn. Hiện tại thì em vẫn ăn ngủ, đi làm, đi chơi, đi tập thể dục bình thường. Nhưng mà có một việc là tháng trước em đặt vé máy bay đi Hà Giang, nhưng mà dịch Covid-19 đó lúc đó đang lây lan rất là nhanh ở Việt Nam. Trong khi Hà Giang lại giáp với Trung Quốc nữa, cho nên em quyết định không đi Hà Giang và em dời chuyến bay qua một thời gian khác. Có thể là em đang nhát gan, nhưng mà không sao. Em hy vọng thì lần tới em sẽ không đổi chuyến bay nữa. Anh không đi làm 6 tuần rồi. 6 tuần. Nên anh chạy túi, bây giờ anh rảnh lắm. Nên anh không có việc gì để làm. Chán hả? Câu hỏi thứ hai, bạn có đi ra ngoài ít hơn trước không? Em nói trước đi. Ok, em đi ra ngoài bình thường, nhưng mà cũng phải cẩn thận hơn một chút. Vì em không đi du lịch được nên em khá là buồn, nên em vẫn đi làm, đi chơi, đi ăn ốc với bạn. Ở Hội An bây giờ thì có ít khách du lịch lắm, nên đi đâu cũng thuận tiện hơn. Không có kẹt xe nè, không có khách, nên Hội An nó cũng khá là buồn. Em nghĩ là mọi người cũng ít ra ngoài hơn vì dịch này. Còn anh thì sao? Vì anh không đi làm nên anh đi ra ngoài nhiều hơn. Anh gặp bạn mới bởi vì hồ dọn anh không đi làm. Nhưng mà anh không muốn kiếm tiền nhiều, cho nên anh đi biển, đi chơi bóng rổ và gần đấy anh bắt đầu câu cá. Ồ, lành mạnh quá. Anh thích câu cá không? Anh thích đi câu cá nhưng mà anh không thích ăn cá. Vậy nếu anh câu được cá thì con cá đó anh sẽ làm gì? Anh thả lái xuống hồ. Anh câu cá ở đâu? Ở hồ gần sông Trà. Câu hỏi thứ ba, gia đình của bạn có sợ dịch Covid-19 này không? Anh trước. Anh nói với ba mẹ cho đến bây giờ chính phủ Việt Nam đang làm rất tốt. Họ không sợ. Bởi vì nhiều năm trước người Anh đọc tin tức về virus cúm Ebola, Y2K, SARS, nhưng mà hết rồi và người dân nước Anh không sợ virus này. Ba mẹ em thì sợ lắm, ngày nào họ cũng xem thời sự. Ba mẹ em dặn em không nên ra
đến những nơi đông người và ăn nhiều hơn để cơ thể khỏe mạnh. Hiện tại thì đúng chính phủ Việt Nam đang kiểm soát dịch khá là tốt, nhưng mà virus corona này đang lây lan rất là nhanh nên mọi người ở đây khá là sợ. Anh đồng ý. Câu hỏi thứ tư. Hiện tại bạn đang làm gì để bảo vệ sức khỏe của mình? Anh vừa thấy nhiều năm trước anh ăn uống lành mạnh để bảo vệ sức khỏe. Anh có đeo khẩu trang không? Trước đó anh hay mang khẩu trang, nhưng bây giờ anh không mang nhiều nữa, chỉ khi đến nơi đóng người như siêu thị. Em á thì cũng giống anh, em cũng rửa tay nhiều và luôn luôn có một bình nước rửa tay cồn trong túi. Tiện lắm, trước khi ăn á thì em dùng nó để rửa tay và có thể yên tâm ăn. Khi mà em hắt hơi hay là ho thì em dùng rửa tay hoặc là khăn giấy để che mũi và miệng lại. Em nghĩ như thế này nó sẽ giúp bảo vệ sức khỏe cho em cũng như là cho người xung quanh. Câu hỏi số 5. Bạn nghĩ gì về việc học sinh nghỉ học quá lâu? Mặc dù anh rất nhớ học sinh, nhưng anh nghĩ thăm thớm thì tốt hơn, vì chúng ta chưa biết gì sẽ xảy ra về virus, và anh mong học sinh sẽ không quen tiếng Anh. Khi học sinh nghỉ học á, thì học viên của em cũng không có thời gian học tiếng Việt vì họ chăm con cả ngày, họ rất là chán, và đó là những phụ huynh người nước ngoài. Còn đối với những phụ huynh người Việt Nam thì họ cảm thấy rất là yên tâm khi mà con họ không đi học để tránh dịch bệnh lây lan nhiều hơn. Thank you so much for watching our video. We hope you liked it. Finally, stay safe everyone. Don't forget to wash your hands regularly every 20 minutes with an alcohol-based hand rub or soap and water. Wear a mask when walking around town or taking a bus. Cover your mouth and nose with flexed elbow or tissues when coughing or sneezing. Avoid touching eyes, nose, and mouth. So make sure to like the video, subscribe and follow the channel below. And if you have any ideas, please leave a comment under the video. See you again soon. Tạm biệt. Bye bye.